mọi người. Hello mọi người. Em chào chị Rốt. Em chào anh Quang. Anh chào cô. Chào em Hồng Ngọc. Dạ. Hello mọi người. Dạ, chị Nguyễn Như không? Em cũng chấp biệt được chị ạ. Dạ, con khỏe chú ạ. Dạ, bên ý thì con đang chú tâm vô học nhiều hơn là đi hát ạ. Dạ, con vẫn khỏe ạ. Dạ, ở nhà thì cũng hơi lạnh đó. Chúng buổi sáng thì có lành một tí nhưng mà buổi trưa trưa thì lại nắng. Em chào chị Thanh Mì ạ. Hạt mọi người muốn có hạt ba chỉ ạ. Con hát bài ở hai đầu nổi nhớ nhá. Một không gian nào đó chiều dài nỗi nhớ, có khoảng mênh mông nào sâu thẳm hơn tình thương. Ở đâu đây nỗi nhớ anh mơ về bên em, ngôi sao như ruộng thấp cho ta gần nhau. Tiếng mưa rơi đêm mấy chiều hát rồi mà chưa vơi nỗi nhớ. Ở hai đầu nỗi nhớ yêu và thương sâu hơn, ở hai đầu nỗi nhớ nghĩa tình đậm thắm hơn. Một không gian nào đó chiều dài nỗi nhớ, có khoảng mênh mông nào sâu thẳm hơn tình thương. Ở đâu đây nỗi nhớ anh mơ về bên em, ngôi sao như xuống thấp cho ta gần nhau. Dạ,
Thầy vì lên tông hơi cao á, lên lên đần cáo nghe kiểu hơi khó khó tí. Có một không gian nào đó chiều dài nỗi nhớ, có khoảng mênh mông nào sâu thẳm hơn tình thương. Ở đâu đây nỗi nhớ anh mơ về bên em, ngôi sao như xuống thấp cho ta gần nhau. Hát rồi mà chưa vơi nỗi nhớ, ở hai đâu nỗi nhớ yêu và thương sâu hơn, ở hai đâu nỗi nhớ nghĩa tình đậm thắm hơn. Đêm nghe tiếng chiều hát rồi mà chưa vơi nỗi nhớ, ở hai đầu nỗi nhớ yêu và thương sâu hơn, ở hai đầu nỗi nhớ nghĩa tình đậm thắm. Học bài rồi ạ. Em học bài rồi, em mời lên sư tím ạ. Mọi người muốn có hát bài chi nữa? Hello. Dạ chủ Trân Giang vui. Mọi người muốn gọi hát bài chi nữa? Dạ. Hello mọi người. Hát bài sử nghe cùng em à? Dạ, để con thử. Bây giờ em hát bài về xứ nghệ cùng em ạ. À. Bài này em cũng chưa tập. Có chi thì thông cảm cho em nhé. Nhà cháu ở Phúc Thanh, Yên Thanh, Nghệ An ạ. Chú Vương. Anh có về xứ nghệ với em không? Đất miền Trung mưa dầm nắng gió, xe đỏ rồi anh thương nhiều hơn nữa, bởi nơi em thăm đường tình quê. Anh có về xứ nghệ với em không? Có dòng sông con đô xưa vẫn đợi, câu dân ca bắt nguồn từ đồng ruộng để
ai xa luôn vẫn nhớ về quê, nặng nghĩa ân tình câu ví dặm người ơi. Về đi anh, về với quê, nước biếc non xanh đường quanh quanh xứ Nghệ. Về bên em nghe lời thương của mẹ, anh về đây mân rễ thương thay mẹ cùng em. Dù một nắng hai sương nhưng ấm bao tình nghĩa, sáng gừng cay môi mặn tiếng nói nó giống ai. Dù đã nói yêu anh lời yêu thương còn mãi, anh thương anh có về xứ Nghệ với em không, anh thương theo em về xứ Nghệ cùng em. Đen hỡi trời, anh có về xứ Nghệ với em không? Đất miền Trung mưa dầm nắng gió, xe đỏ rồi anh thương nhiều hơn nữa. Bởi nơi em thăm đường tình quê, anh có về xứ Nghệ với em không? Có dòng sông con đò xưa vẫn đợi, câu dân ca bắt nguồn từ đồng ruộng. Để ai xa luôn vẫn nhớ về quê, nặng nghĩa ân tình câu ví dặm người ơi. Về đi anh, về với quê em, nước biếc non xanh đường quanh quanh xứ Nghệ. Về bên của mẹ, anh về đây mân rễ thương thay mẹ cùng em. Dù một nắng hai sương nhưng ấm bao tình nghĩa, răng gừng cay môi mặn tiếng nói nó giống ai. Dù đã nói yêu anh lời yêu thương còn mãi, anh thương anh có về xứ Nghệ với em không? Anh thương theo em về xứ Nghệ cùng em. Anh thương anh có về xứ Nghệ với em không? Anh thương theo em về xứ Nghệ cùng em. Con cảm ơn mọi người ạ. Bây giờ suy nghĩ một tí nữa, sau đó hát sau. Con chào cô Ra Che Nguyên. Dạ, năm nay em 13 tuổi ạ. 14. 14 tuổi ạ. Dạ. Con cảm ơn mọi người ạ. Tiếp tim. Dạ em ở Nghệ An ạ. Yến Thanh, Nghệ An. Dạ vâng ạ. Dạ mẹ, tại này hạt con không thấy được.
Hello chị Phượng. Chị Phượng đúng không anh chị Đỏ? Cảm ơn mọi người ạ. Dạ, anh Mãi là em vô Vĩnh không? Chị Phượng anh Mãi vô Vĩnh không? Dạ em đang ở nhà chị ruột đó. Dạ con cảm ơn mọi người. Dạ chị Hoa Ngọc Anh ơi, em bị mất phơi em chưa lấy lại được ạ. Em đang đợi một thời gian, sau đó nếu mà lấy lại được phơi thì em sẽ kết bạn ạ. Hai cân lắm. Dạ, nhà con cách Quỳnh Lưu khoảng 50 cây ạ. Vẹo, nó cho vẹo nữa mới chị Phương ạ. Dạ, em chào chị Cầm Ánh ạ. Mọi người muốn gọi hả ba chị nữa. Dạ, con cảm ơn mọi người. Mọi người muốn có hai ba chị ạ? Dạ, em đầu tiên em mặc đồ khẳng, nhưng mà em mặc đồ phục vụ cho nó đỡ hơn tí. Đai sơn. Không, hình như em nhớ là em có hẳn một bờ đôi lưng mà em không biết. Nhớ thương vị dằm á. Em sợ lên này chứ em hát rồi không biết có lên được nữa không biết. Có chỉ hát một nửa thôi nha mọi người. À, từ từ. Kiểu hạt thì chứ hạt ba chỉ là mọi người. Thành Trương mời bạn về thăm à? Thành Trương mời bạn về thăm hay là nhiều thương vị dăm á? Dạ, bài diễn quê thì còn chưa nghe à? Còn chưa nghe cho nên là còn không biết được. Bài Thành Trương mời bạn về thăm. Sau đó con sẽ hát bài Thành Trương mời bạn về thăm. Dạ. Hôm nay cũng là gì à, phục vụ cho mọi người thôi ạ. Chừng ai ngồi chi mà anh nọ về, hay là vì quê em nghèo đói, hay anh chị em vùng về câu nói đất Thanh Chương nhút mặn đi chúa ca. Câu hay chắc có lẽ rửa mà anh chê
chắc có lẽ rửa mà anh nó về. Dù cách xa bấy lâu em vẫn chờ, như sóng răng bốn mùa con nước. Nhớ thương nhau bao giờ mà ngồi được, yêu quê mình chung sức dừng xây. Những nhà máy, những công trường mọc lên trên khắp quê nhà. Người ơi, nhớ về, về thành Chương thăm binh võ liệt, trống 30 rợp cờ Xô Viết. Tự hào biết mấy những tên làng, tên núi, tên sông, đất ngàn năm tấm gương soi làm ăn mới đã mở những chân trời. Dạ không có vị, nhưng mà thôi hạt héo của nghệ sĩ Ngọc Hà cũng ấy sự nghệ sĩ ưu tú Ngọc Hà. Xóm thôn ta ngày nay được mua, nhớ cuộc đời khi xưa nghèo đói. Anh ra đi còn nghĩ hoài câu nói, đất Thanh Chương nhút mặn đi chua ca. Đất có nghĩa mới người đi xa, đất nặng nghĩa tình quê nhà. Đông thâm canh bấy lâu đi được mùa, câu ca xưa chỉ còn trong ký ức. Đất Thanh lá đem về tràn ánh điện, những công trình nào nước dựng xây. Bao trai gái tiếp tục lên đường, viết lên trang sử anh hùng. Người ơi nhớ về, mùa trăng lên câu đó đưa dịu dạt tiếng quê hương mặn mà yêu thương. Người đi xa nhớ về quê mẹ Thanh Chương, đất ngàn năm tấm gương soi đường nó ấm đã mở những chân trời. Quê hương em có đôi lời mời bà về. Mọi người muốn gọi hả ba chi nữa không ạ? Dạ em học rồi, em học bài, em làm bài tập xong rồi con. Nếu mà học bài cũ thì sáng sớm mà em dậy sớm học ạ. Chứ thường thường thì em học buổi tối thì sáng mà em dậy quên hết. Con chào cô ha. Thương về xứ nghệ. Dạ khi nào em hát về xứ nghệ cùng em rồi ạ? Thập ấn phù mẫu. Lời bạc dành trước lúc đi sao? Lâu rồi em cũng hát bài này em cũng quên mất rồi. Thương về xứ nghệ. Không biết sự nghe. Không biết sự nghe, em mà nghe cho họ. Để em xem thử thương biết sự nghe nha mọi người.
Ba đi em chân ấy. Cho nên là chưa uống thề hành. Này, con cảm ơn mọi người ạ. Lời mẹ hát đó bác. Nam phổ bị lắm chứ em cho nghe à. Bây giờ mọi người, nói chung là có một số bài thì em nghe rồi em có thể hát được, nhưng mà có một số bài em chưa nghe thì em thể hát được. Nói thâu gì đó. Ai nói thâu mà tỏ được. Khúc hát sông quê à. Bài này cao lắm nhưng mà hồi nãy giờ em hát nhiều quá. Đêm nghe hát. Hát sông quê cao quê. Con lại về úp mặt vào sông quê. Ơi con sông xa xao như lòng mẹ, chờ cha con đi qua chớp bể mưa nguồn. Bài này con cho tập con đúng hả? Đếm nghe hạt đô đứa nhiều bạn. Một khúc dân ca sâu lắng quê nhà. Đêm sông Lam dạt dào sóng nước, vọng câu đò đưa. Bát ngát nhớ thương mà thoảng hương giữa đời. Đêm nghe trăng nghe tiếng đò đưa ngân rất gần, nhớ chuyện người thời xa xưa, bác lớn lên trên quê đất mẹ hiền. Bác theo phường đi nghe hát, quân săn gối đứng đầu sân, dẫn mất nước mời lầm than, mà đến lời ca nghe cũng xót xa. Tôi yêu thơ bác đã đi, suốt chiều dài câu đò đưa. Tôi yêu thơ bác đã sống,
suốt chiều rồng câu dân ca. Đêm kim liên ấm áp, ngày xưa hay hát phường. Ấy ngày hội những danh nhân, đất nước đau thương nên đến luận bàn. Bạc theo phường đi nghe hát, trăng đứng bóng trăng tà thôi. Bao thơ hay gờ tơ rối, mà trước cuộc đời đành bỏ tay. Tuổi âu thơ bắt đầu đi, suốt chiều dài câu đò đưa. Tuổi âu thơ bắt đầu sống, suốt chiều rồng câu dân ca. Rồi từ ấy bà tìm đường cứu nước mọi người của nó mời có hạ ba chị nữa không ạ? Hay là bây giờ nói chuyện đi ạ, nói chuyện một tí đi ạ. Hello chị ending anh ending nhà em có đi thi mô đâu ạ? Muốn dạ em khỏe ạ, để em cảm ơn mọi người nhé. Chị đi mua mà lề đã nhà em. Em cũng chưa biết nữa. Em cũng không biết luôn. Nay anh câu đò đưa. Dạ tại vì ban nay con nghe rồi, con có nghe nhưng mà con chưa tập. Có một số chỗ có hát chứ được hay. Nó chuẩn bị mà. À dạ chị. Mời bà là mò. Dạ cháu quê ở Yên Thanh Nghệ Án ạ. Phúc Thanh Yên Thanh Nghệ Án ạ. Bây giờ em, hồi nãy giờ em hát nhiều rồi cho nên bây giờ em nghỉ một chút ạ. Nói chung thì qua nó cần qua mà anh em đi ạ. Giờ hát bài cuối cùng để em còn nghỉ sáng mai đi hồng nữa nha mọi người. Mọi người muốn em hát bài chị ạ? Dạ, tại trong cái phòng này bóng hơi tối cho nên em bật kia đèn này đèn học. Dạ. Dạ Thành Trung mời bạn về thăm. Dạ tiếng Nghệ An. Nếu như mà con nói tiếng đặc sệt Yên Thanh đi mọi người hãy khó nghe tí. Tại vì có một số người ở miền khác nữa cho nên là con gọi lần một tí ở chỗ khác. Hello.
Dạ mọi người. Dạ mọi người muốn gọi hả ba chị ạ? Dạ tại vì buổi tối cũng cả ngày thì con chưa hát khi mô cho nên là chưa có luyện thành hay là răng thì kiểu hơi khăn khan một tí. Mọi người muốn ai ai cũng xin đi con hát bài một khúc tâm tình của người hả tình nha mọi người, lâu rồi con cũng chưa hát bài đó. Mời trâu, mời trâu. Mời trâu này là mời trâu của dân ca nghề ăn hay rằng hả? Bài này là tay em tem trâu là bài nữa hay là bài ăn một miếng trâu gặp đây ăn một miếng trâu. Bài gì đừng mọi người, có người không biết bài gì này, nhiều người yêu cầu quá à. Dạ bài đó như con không thuộc ạ. Mọi người muốn con hát bài gì ạ? Bài nào cũng được. Chú cùng nhớ về Hà Tình, nhớ núi Hồng Lĩnh, nhớ dòng sông La, nhớ biển rộng mà quê ta, những cánh đồng nghi muối trắng, tình sâu mới nghĩa nặng, biển ta lại nhớ rừng, nên chỉ giữa đồng bằng mà gió ngàn bay về tìm mầm vang sông vỗ. Ai đi xa mô đô biết có nhớ lấy đường về, đường Đông Lộc, đường Khe Giao, rồi đường Hồng Lam đeo ngang Lĩnh Cạn, cùng bao nhiêu con đường ra mặt trận, giặc biển cuồng trút hàng vạn bom rơi, đường hiên ngang vượt qua chuông qua suối, thêm bao nhiêu con đường lứa tuổi 20, ai hôm nay ra khơi buông lưới mà nhìn chi mãi con tàu vào bờ, nhìn bên cảng lại nhớ ngày xưa, thương con đò cắm con sao đứng đợi cả cuộc đời vì ngày hôm nay nên trăng sạch mới. Trâu ơi theo bầy ta về đồng cỏ mênh mông, đắp hồ đầy để điền đưa nhanh, sông nước mới lúa trên đồng lúa lại thêm bông.
Chia đi mô rồi cùng nhớ về Hà Tình, nhớ núi Hồng Lĩnh, nhớ dòng sông Lá, nhớ biển rộng mà quê ta, những cánh đồng nghỉ muội trắng. Tình sâu mấy nghĩa nặng, biển ta lại nhớ rừng, nên chi giữa đồng băng mà gió ngàn bay về, tìm mầm vang sông vỗ. Ai đi xa mô đó, biển có nhớ lấy đường về, đường Đông Lộc, đường Khe Giao, rồi đường Hồng Lam đeo ngang Lĩnh Cảm, cùng bao nhiêu con đường xa mặt trần, giặc điên cuồng trút hàng vạn bom rơi, đường hiên ngang vượt qua chuông qua suối, thêm bao nhiêu con đường lứa tuổi 20, nghe xuân sương trên đâu bay thơ. Sườn đôi chim lấy được quả chín hồng tươi, ta cũng tìm lấy chỉ vài dăm quả, quả đậu mùa hạ sương mai lung linh nỗi nhớ, yêu quê hương mình nhớ về từ thuở xa xưa, đất nào cằn vì còn mưa rơi còn gió cuốn. Con sẽ lái xe chim điệp ạ. Bye bye mọi người. Bây giờ có phải đến lúc go to bed. Cảm ơn mọi người trong buổi lái xe chim này rất là nhiều. Tại vì lâu lắm rồi con cũng chưa có lên, tại con bị mất phay, là mong mọi người thông cảm. Thì khi nào có lại được phay thì con sẽ thông báo cho mọi người. Mọi người nhớ add friend với con nhá. Bye bye mọi người. Bye bye.